Hello, xin chào các bạn. Tôi là Diêm Nguyễn. Chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Corel học nhanh ứng dụng thực tế. Ở trong bài này chúng ta sẽ thực hành vẽ cái hình âm dương và khung hình thư pháp để ứng dụng các cái lệnh mà chúng ta đã học ở trong bài trước nha. Rồi. Nhưng mà trước hết chúng ta sẽ nhập mẫu vào bản vẽ của chúng ta để chúng ta coi nha. Tôi sẽ nhập bản mẫu vào vẽ. Trước tiên chúng ta sẽ vẽ cái hình âm dương. Tôi sẽ nhập cái hình âm dương vào trước. Tôi để ở đây để coi kích thước thôi nha. Rồi. Chúng ta sẽ không có cần phải khóa cái hình này lại. Bởi vì chúng ta chỉ dùng nó, nhìn nó để mà theo cái kích thước để mà vẽ thôi, không đụng chạm gì vào nó cả, cho nên không cần phải khóa lại nha. Trước tiên là chúng ta sẽ dành 1 phút. Rồi. Chúng ta dành 1 phút để phân tích cái hình vẽ này. Nó gồm có một vòng tròn đường kính 120 mm, hai vòng tròn nhỏ đường kính 10 mm. Cái hình chữ S này nó chính là hai cái cung tròn, đúng không ạ? Nó chính là hai cái cung tròn. Rồi. Vòng tròn nhỏ này trắng nằm ở tâm của vòng tròn đen, và vòng tròn đen nhỏ này nằm ở vòng tròn trên vòng tròn trắng, tâm vòng tròn trắng. Ok, chúng ta đã mất 1 phút cho việc phân tích cái hình này. Rồi, thí dụ bây giờ có một tình huống này xảy ra này. Các bạn đi xin việc và người phỏng vấn yêu cầu các bạn phải vẽ hình này trong 2 phút. Các bạn làm được không ạ? Ok, tôi sẽ thử là vừa giải thích vừa vẽ cái hình này coi mất bao lâu nha. Các bạn nhớ bấm giờ nha. Nào, bấm giờ. Ok. Trước tiên chúng ta sẽ vẽ một cái vòng tròn đường kính 120 mm. Copy và có một vòng tròn 60 mm. Giống hàng đỉnh. Chọn nó. Copy. Có vòng tròn 10 ly. Ok. Chỉnh cái vòng tròn 60 ly này trở thành cung. Cho cái này còn 90 độ. Copy. Lật ngang. Lật dọc. Copy hình tròn nhỏ này, vòng tròn 10 ly đó. Giống hàng nó với cái cung tròn dưới. Rồi. Tạm thời move hai này ra ngoài. Dùng Smart Fill Tool. Đây ta có một object mới. Rồi, được chưa nào? Quét chọn đó. Cái này cho nét của nó là 1 ly. Đổi màu nét cho nó là màu đen. Này là màu đen. Này là màu trắng. Hai vòng tròn nhỏ này thì đổi màu cho nó, bỏ nét, đưa nó lên trên. Cái này đổi thành màu trắng. Move cái này ra ngoài. Cái này ra ngoài luôn. Xóa tất cả những cái dư đi. Đây là những cái dư. Rút lại. Done. Ok, chúng ta vẽ xong. Được chưa nào? Rồi, ok. Coi lại coi chúng ta mất bao nhiêu phút để vẽ nha. Nếu mà không quá 2 phút là các bạn đã pass. Còn nếu mà tôi vẽ quá 2 phút tôi có lý do là phải vừa vẽ vừa giải thích. Mà đùa chút thôi. Pass là pass, mà fail là fail, đúng không nào? Nhưng mà chắc các bạn quên bấm giờ rồi phải không ạ? Ok. Nào, coi như chúng ta đã vẽ xong một cái hình âm dương. Các bạn thấy nó đơn giản quá không ạ? Quá sức đơn giản. Đơn giản nên tôi không cần lưu cái này luôn. Xóa nó đi.
đúng không ạ? Các bạn nhìn theo tôi vẽ để biết cách vẽ và có cái khái niệm về vẽ những cái đường đó để mình biến tấu những đường đó như thế nào thôi nha. Rồi ok, tôi xóa cái hình này đi. Xóa luôn cái này đi. Nào, chúng ta sẽ sang phần vẽ cái khung hình. Trước tiên đó là chúng ta sẽ phải nhập cái hình nó vô trước. Tôi để nó ở đây để tôi coi cái mẫu của nó thôi nha, không cần khóa lại luôn. Rồi, ok. Trước tiên chúng ta cũng sẽ phân tích sơ qua cái hình này một chút. Nó đơn giản chỉ là gồm có hai hình chữ nhật, đúng không ạ? Hình chữ nhật ngoài và hình chữ nhật trong. Hình chữ nhật bên ngoài nó kích thước là 200 mm và 260 mm. Rồi, hình chữ nhật nhỏ ở bên trong á là được contour vào trong 20 mm. Rồi, nó lại được chia làm 4 cạnh. Đúng không ạ? Rồi, được chia làm 4 cạnh. Và được tô chuyển sắc nữa. Còn hình thư pháp này đó, cái hình thư pháp này là được nằm ở phía sau. Ok, chúng ta sẽ vẽ cái khung hình này. Trước tiên chúng ta sẽ vẽ hình chữ nhật trước nha. Tôi vẽ một hình chữ nhật. Mở cái khóa này ra, kích thước của nó là 200 và 260, đúng không ạ? 200. Rồi, nhấn pi cho nó vào giữa trang. Rồi. Dùng công cụ contour. Contour nó vào trong một bước 20 mm, đúng không? 20 mm. Rồi. Chúng ta đã có được hai hình chữ nhật. Nhấn Ctrl K để rã nó ra. Các bạn biết cái lệnh này rồi hết đúng không? Tôi không cần đọc, tôi chỉ cần đọc phím tắt thôi. Còn lệnh của nó thì các bạn học tới đây là các bạn phải nhớ phím tắt rồi. Còn Ctrl K có nghĩa là rã cái object ra, đó là object. Rồi, break apart nha. Rồi, ok. Ctrl K. Rồi, chúng ta đã có hai hình chữ nhật. Tôi sẽ dùng cái công cụ là Freehand Tool. Tôi vẽ 3 đoạn thẳng để chia nó thành ba góc, chia nó thành 3 góc. Rồi, dùng công cụ là Smart Fill Tool. Chúng ta có một cái ở đây, có một cái ở đây. Rồi, được chưa nào? Bây giờ tới cái phần tô màu thì chúng ta sẽ vẽ một cái hình vuông nhỏ thôi. Kích thước của nó, cái này là 20 đúng không ạ? 20. Khóa cái này lại 20. Rồi, hình vuông cạnh 20 mm. Và bây giờ chúng ta sẽ để nó ở đây để chúng ta copy theo cái bước chuyển sắc này nha. Dùng công cụ tô chuyển sắc. Đâu rồi? Đây. Interactive Tool. Được chưa nào? Đây, chúng ta đã có một cái hình chữ nhật, hình vuông, hình vuông tô chuyển sắc. Chọn nó, nhấn G, chữ G Việt Nam đó nha. Đổi màu cho cái này. Đổi ở đây. Dùng công cụ hút màu này. Công cụ hút màu Color Eyedropper. Chọn cái màu ở đây. Được chưa nào? Rồi. Chọn cái nút này. Tương tự như thế, công cụ hút màu. Chọn màu ở đây. Được chưa nào? Rồi. Nhấp chọn ở đây. Công cụ hút màu. Hút màu ở đây. Rồi chúng ta làm tương tự như vậy nha. Các bạn coi tôi làm, các bạn biết cách làm. Ở cái chỗ này nó có màu đậm hơn đúng không? Cho nó thêm một cái nữa.
thêm một nốt màu nữa ở đây, lấy mẫu màu ở đây luôn. Rồi, ok, chúng ta đã có được cái bước chuyển sắc như thế này. Chúng ta sẽ chỉnh lại cho nó gần giống, chỗ này dồn gần lại để nó có cái mình kêu là cái ảo giác, để cho có cái độ sâu á nha. Rồi, chỗ này hình như sáng hơn một chút đúng không ạ? Tại vì nãy lấy mẫu màu không phải là chúng ta lấy chính xác đâu. Tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách chỉnh màu lại một chút xíu nha. Thí dụ có nhiều khi các bạn đục cái mẫu màu sẵn để mà các bạn lấy đâu nha. Cái màu này đó thì các bạn muốn nó sáng hơn, có nghĩa là nó sẽ giảm màu. Nếu nó có màu đen sẽ giảm màu đen đi một chút, và các màu khác sẽ giảm một chút thì nó sẽ trắng hơn nha. Ví dụ tôi làm cho các bạn coi nha. Đây tôi có thể là một là chọn cái màu ở đây nha, và tôi nhấp nút Fountain Fill dưới này để vào cái bước này. Rồi tôi sẽ chỉnh ở đây, ở trên đây, nó đây, đúng không? Đó, ở đây, ở đây thì kê nó còn có 3 thôi nha, thì tức là nó đã ít rồi. Các bạn không có ấy nhiều nữa cũng được nha. Thì các bạn có thể cho nó là zero luôn, thử coi sao nha. Zero, cái này giảm xanh luôn, còn 10 đi. Giảm magenta luôn, thí dụ còn 35. Giảm white, ví dụ còn 20. Các bạn thấy nó sáng hơn một chút không ạ? Sáng hơn một chút đúng không? Rồi ở đây ok, thử coi. Rồi đúng chưa? Sáng hơn một chút không nha. Là chúng ta chỉ chỉnh sơ vậy thôi, coi đúng không cả nha. Rồi ok, bỏ nét của cái này. F4. Rồi chúng ta đưa lại gần đây, chọn cái cái cạnh dài này để copy cái thuộc tính của cái màu tô của cái này ha. Là chúng ta sẽ dùng cái lệnh copy property from. Cái này chúng ta biết trong phần lý thuyết rồi đúng không ạ? Chọn fill, chúng ta chỉ lấy cái thuộc tính fill mà thôi. Ok, ở đây cái mũi tên này các bạn chọn ở đây. Rồi được chưa nào? Rồi bây giờ tới cái thanh ngang này. Ok, chúng ta chọn cái hình này, nhấp đúp cái fountain ở dưới này nha, cái chỗ tô màu á, fountain fill này, nhấp đúp về đây, chúng ta xoay nó, xoay 90 độ. Thì cái này chỉ có cái fountain fill nó xoay thôi, chứ cái hình nó không có xoay nha. Rồi ok, bạn thấy nó xoay không ạ? Nó không có xoay cái hình nha. Rồi ok, tương tự như vậy chúng ta sẽ làm edit copy property from fill. Ok, chọn tới đây. Rồi được chưa nào? Chúng ta có thể move cái này sang một bên. Các bạn coi lại nha, hình như nó hơi bị lệch đúng không ạ? Nếu nó không lệch thì không sao nha. Nếu nó lệch tức là cái góc xoay nó đã bị hơi sai. Các bạn phóng lớn lên coi đúng là nó bị lệch hay không. Cái mắt rồi hơi lệch đúng không ạ? Rồi ví dụ cái này tôi F4 đi, cái này và cái này tôi bỏ nét tô hết cho nó dễ nha. Bỏ nét hết, chỉnh lại đúng không? Lệch một chút đúng không ạ? Cái cạnh này và cạnh này lệch thì tôi sẽ chọn cái cạnh dưới đó, chọn cạnh dưới và nhấp cái nút Fountain Fill ở dưới này này, nhấp nút Fountain Fill. Ở đây các bạn thấy không? Các bạn chỉnh lại nha, chỉnh lại cái góc này này, cái góc Y này, này. Đây đó là -7, các bạn cho lại 0, enter. Rồi ngay chóc đúng không ạ? Rồi ok, coi như xong ha. Move nó sang bên cạnh coi sao. Coi như xong rồi đó, xóa hết mấy cái hình này đi. Rồi. Chọn hai cái này, group lại, copy để có thêm cái đó nữa, xoay cái đó 180 độ, enter. Ok, chúng ta đã có khung hình, được chưa nào? Rồi group cái này lại, nhấn P để đưa nó vào giữa trang, được chưa nào? Rồi chúng ta sẽ nhập cái hình bitmap vào đây, Ctrl I,
Ok, hình bitmap rồi. Đây, hình bitmap nằm đây. Import. Rồi. Kích thước của nó khác đúng không ạ? Bạn đưa nó vào một cạnh coi sao. Nó cỡ này đi ha. Kéo nó. Scale nó. Ok. Được chưa nào? Nhấn P để nó vào giữa trang luôn. Có kích thước được chưa? Ok. Đưa nó vào phía sau. Bằng phím Shift P cho đảo. Rồi được chưa nào? Ok. Coi như chúng ta sẽ xóa những cái mẫu và những cái này đi. Group nó lại. Ctrl G. Ctrl G group nó lại. Ok. Done. Ok. Xong rồi ha. Chúng ta đã thực hành xong cái bài tập của cái tuần trước. Được chưa nào? Ok. Tức là cái bài này là cái bài mà chúng ta thực hành cái lệnh tô chuyển sắc này, tô thông minh này, và cái lệnh copy thuộc tính một đối tượng mà chúng ta mới học ở bài trước đó. Không khó lắm đúng không các bạn? Ở bài này tới đây là hết rồi nha. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Nếu thấy hữu ích, các bạn hãy like, subscribe và share để các bạn nào muốn tự học Cororo cũng cùng học với các bạn. Nhớ nha, nhắc lại lần nữa nha, là dịch đang là hoành hành nha. Các bạn cùng ở nhà, chung tay cùng cả nước chống dịch nha. Rồi, hẹn gặp lại các bạn ở bài sau. Bye bye.